Vào tháng 1 năm 2002, một chiếc vali kim loại cũ kỹ, bên trong chứa đựng những bí ẩn kinh hoàng về một cô gái trẻ người Hàn Quốc đã được tìm thấy tại khu vực Yorkshire, phía bắc nước Anh. Phát hiện kinh hoàng này đã hé lộ các vụ mất tích bí ẩn của các cô gái trẻ và đưa cảnh sát đến gần hơn với việc bắt giữ một trong những kẻ thủ ác tàn độc nhất nước Anh. Điều gì đã khiến một kẻ có vẻ ngoài bảnh bao, lịch lãm lại trở thành một tên tội phạm lạnh lùng, tước đoạt nhiều mạng sống đến như vậy? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Kim Kyu-soo, sinh năm 1971 hoặc 1972 tại Hàn Quốc, đã trải qua một cuộc hôn nhân đổ vỡ. Năm 2000, anh ta sang London để học tiếng Anh, nhưng nhanh chóng bỏ học và chuyển sang kinh doanh bất động sản. Kyu-soo cho thuê 2 căn hộ ở London, một ở trên đường Eagle gần Holborn và một căn hộ duplex ở đường Gloucester, khu Poplar. Để mở rộng hoạt động kinh doanh, người đàn ông này đã đăng quảng cáo cho thuê tài khoản cá nhân trên một trang web, nhắm mục tiêu chủ yếu vào sinh viên quốc tế, đặc biệt là sinh viên Hàn Quốc. Trong thời gian này, Kyu-soo đang hẹn hò với Marika Ishimura, một nhà tạo mẫu tóc người Nhật. Cả hai sống tại căn hộ trên phố Eagle, trong khi 2 nữ sinh viên người Hàn Quốc thuê căn hộ còn lại. Những người xung quanh thường miêu tả Kyu-soo là một chàng trai hào hoa, lịch lãm với nụ cười tỏa nắng. Anh ta rất biết cách thu hút mọi người, đặc biệt là các cô gái trẻ. Kyu-soo khéo léo xây dựng hình ảnh một chàng công tử giàu có, khiến nhiều người tin vào cuộc sống xa hoa của anh ta. Thực tế, cuộc sống của Kyu-soo lại vô cùng chật vật. Anh ta chìm ngập trong nợ nần và các khoản vay tín dụng đã bị khóa. Thói quen sử dụng chất kích thích càng khiến cho cuộc sống của anh ta và bạn gái trở nên hỗn loạn. Đến tháng 10 năm 2001, mối quan hệ của họ đứng trên bờ vực đổ vỡ. Marika, cô gái trẻ hơn Kyu-soo gần 10 tuổi, chuẩn bị rời khỏi căn hộ 2 người đang chung sống. Trong khi đó, Kyu-soo tình cờ gặp Jin Hyo-chung, một cô gái trẻ đến từ một tỉnh lẻ của Hàn Quốc. Hyo-chung chỉ thuê căn hộ của Kyu-soo trong 3 ngày ngắn ngủi. Cô đang theo học ngành văn học Pháp tại một trường đại học ở Hàn Quốc và đã có thời gian du học tại Đại học Lyon, Pháp. Sau khi hoàn thành khóa học, Hyo-chung quyết định ở lại châu Âu thêm vài ngày để khám phá Paris và London, trước khi trở về quê nhà đoàn tụ với gia đình. Hyo-chung đặt chân đến London vào chiều thứ Tư, ngày 24 tháng 10 năm 2001 và dự định sẽ quay lại Pháp vào sáng thứ Bảy, ngày 27 tháng 10. Cô tìm thấy thông tin về căn hộ của Kyu-soo qua một quảng cáo trực tuyến và quyết định thuê phòng. Tuy nhiên, chuyến đi ngắn ngủi của Hyo-chung đến London đã kết thúc một cách bi thảm. Đêm 26 tháng 10, chỉ một ngày trước khi dự định trở về Pháp, Hyo-chung, 21 tuổi, đã trở thành nạn nhân của một vụ tấn công dã man do chính người chủ nhà Kyu-soo thực hiện. Chi tiết của vụ việc vẫn chưa được tiết lộ đầy đủ, nhưng cơ quan chức năng xác định rằng khi chỉ còn lại 2 người trong căn hộ, Kyu-soo đã ra tay với Hyo-chung bằng cách dùng băng keo bịt kín miệng và mũi của cô, khiến cô ngạt thở dần dần không còn sự sống. Không chỉ dừng lại ở đó, hắn ta còn trói chặt tay cô bằng dây để cô không thể chống cự. Trước khi ra tay tàn độc, Kyu-soo đã ép buộc Hyo-chung phải tiết lộ mã pin thẻ tín dụng với dự định sẽ sử dụng số tiền này để phục vụ cho mục đích cá nhân. Sau khi lấy mạng nạn nhân, hắn ta nhét cô vào một chiếc vali kim loại và giấu kín trong tủ quần áo của phòng ngủ chính. Cơ thể lạnh lẽo của Hyo-chung đã nằm ở đó suốt 5 ngày liền. Khi những người thuê nhà khác quay trở lại căn hộ vào cuối tuần và hỏi về Hyo-chung, Kyu-soo đã bịa đặt ra một câu chuyện rằng cô đã quyết định trở về Pháp sớm hơn dự kiến và hắn đã đưa cô đến ga tàu. Hắn ta cũng lặp lại câu chuyện này với bạn bè và gia đình của Hyo-chung khi họ liên lạc để hỏi thăm về cô. Vào sáng thứ Bảy ngày 27 tháng 10, chỉ một ngày sau khi gây ra tội ác man rợ, Kyu-soo đã vội vàng sử dụng 2 thẻ ngân hàng của nạn nhân để rút tiền. Đầu tiên, hắn ta thử rút tiền từ tài khoản gia đình của Hyo-chung tại ngân hàng Kukmin, một tài khoản mà cha mẹ của cô đã mở để phòng khi cần thiết nhưng chưa từng được sử dụng. Tuy nhiên, lần rút tiền đầu tiên của Kyu-soo đã thất bại do nhập sai mã pin. Không nản lòng, vài ngày sau, hắn ta tiếp tục cố gắng và cuối cùng đã rút được 1.990 bảng Anh. Tiếp đó, Kyu-soo tìm cách rút hết số tiền còn lại trong tài khoản,
nhưng đã thất bại vì tài khoản đã cạn sạch. Thẻ ngân hàng còn lại thuộc về một ngân hàng Pháp, nơi Hyo Jung đã để dành tiền tiết kiệm cá nhân trong thời gian du học. Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản này, Kyushu đã nhờ một cô gái trẻ người Hàn Quốc khác đến Paris để rút hết số tiền trong tài khoản. Mặc dù yêu cầu này nghe có vẻ vô lý và đáng ngờ, nhưng Kyushu đã khéo léo bịa đặt một câu chuyện rằng thẻ ngân hàng thuộc về bạn gái hắn, Marika, đồng thời đưa ra những lý do hết sức hợp lý để giải thích vì sao hắn cần rút hết tiền tại Paris. Những lời nói dối của Kyushu dường như đã đánh lừa được cô gái trẻ, khiến cô ấy tin tưởng và đồng ý giúp đỡ. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài đáng tin cậy đó là một âm mưu thâm độc. Kyushu không chỉ chiếm hết toàn bộ tài sản của nạn nhân mà còn cố gắng xóa bỏ mọi dấu vết, tạo dựng một kịch bản hoàn hảo để đánh lạc hướng cơ quan điều tra. Hắn ta muốn mọi người tin rằng Hyo Jung đã tự ý rời khỏi London để đến Paris, qua đó che giấu tội ác mà mình đã gây ra. Tối muộn ngày 31 tháng 10, chỉ vài giờ sau khi gây ra tội ác, Kyushu lặng lẽ nhét nạn nhân vào chiếc vali, sau đó mang đến một bãi đậu xe gần căn hộ để chuyển sang một chiếc xe đã thuê sẵn. Sau gần 4 giờ lái xe liên tục, Kyushu đã đến một vùng quê hẻo lánh ở làng Ashcombe Richard, North Yorkshire. Tại đây, dưới màn đêm tĩnh lặng, hắn ta vứt chiếc vali chứa nạn nhân xuống một con đường vắng vẻ rồi quay trở lại London. Trở về căn hộ, Kyushu tiếp tục cuộc sống như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Hắn ta vẫn cho thuê phòng và thản nhiên bịa đặt những câu chuyện về Hyo Jung đã rời đi, nhằm đánh lạc hướng mọi nghi ngờ. Giữa ngày 17 và 18 tháng 11 năm 2001, một cô gái trẻ người Hàn Quốc tên Song In-hye đã chuyển đến để ở cùng với Kyushu. Ban đầu, cô chia sẻ phòng ngủ chính với một người bạn tên Moon. Tuy nhiên, chỉ vài ngày sau, vào ngày 29 tháng 11, Moon đã phải quay trở về Hàn Quốc, để lại In-hye sống một mình trong căn hộ. Những người quen biết In-hye đều dành cho cô những lời khen ngợi, miêu tả cô là một cô gái vui vẻ, hòa đồng và luôn là một người con ngoan ngoãn trong gia đình. Thông tin về việc học tập của In-hye có phần mâu thuẫn. Một số nguồn tin cho rằng cô đang theo học ngành quản lý khách sạn tại một trường đại học ở London, trong khi những nguồn tin khác lại khẳng định cô là sinh viên của một trường đại học ở Hàn Quốc và sang London để học tiếng Anh. Trong thời gian chung sống tại căn hộ, mối quan hệ giữa In-hye và Kyushu trở nên khá thân thiết. Tuy nhiên, không có bằng chứng rõ ràng cho thấy họ có quan hệ tình cảm. Một số người từng chứng kiến sự tương tác của cả hai đều nhận xét rằng họ giống như một cặp anh em thân thiết. Bạn bè của In-hye từng chia sẻ rằng cô có nhắc đến việc Kyushu có vẻ dành tình cảm đặc biệt cho mình, nhưng cô chưa bao giờ xác nhận lại cảm xúc đó. Điều đáng chú ý là vào ngày 3 tháng 12 năm 2001, Kyushu đã yêu cầu tất cả những người thuê phòng tại căn hộ trên phố Eagle, bao gồm cả Marika, người bạn gái cũ, phải dọn đi. Sau đó, Kyushu đã chuyển đến sống cùng In-hye tại căn hộ duplex trên phố Gesta. Trong vài ngày tiếp theo, mối quan hệ giữa họ vẫn diễn ra bình thường. In-hye hoàn toàn không hề biết rằng đằng sau vẻ ngoài hiền lành, tử tế của Kyushu lại ẩn chứa một bản chất tàn ác đến vậy. Lần cuối cùng In-hye được tìm thấy còn sống là vào tối ngày 7 tháng 12, khi cô cùng Kyushu dùng bữa tại một nhà hàng Hàn Quốc. Không ai có thể ngờ rằng chỉ vài giờ sau đó, một bi kịch kinh hoàng đã xảy ra. Kyushu đã ra tay tước đoạt mạng sống của In-hye một cách tàn nhẫn, y hệt như những gì hắn ta đã làm với Hyo Jung vài tháng trước. Hắn ta dùng băng keo trói chặt tay chân cô, nhét một chiếc tất vào miệng rồi bịt kín mũi và miệng bằng băng keo khiến cô ngạt thở. Trước khi ra tay, Kyushu đã âm thầm lấy cắp thông tin ngân hàng của In-hye. Sau đó, hắn ta giấu cô gái trong một chiếc tủ ở lối vào căn hộ, niêm phong kỹ lưỡng để che giấu tội ác. Thi thể của In-hye đã nằm ở trong đó suốt nhiều tháng. Khi bạn bè của cô đến hỏi thăm, Kyushu đã bịa đặt một câu chuyện rằng In-hye đã đi làm ở một khách sạn và được cung cấp chỗ ở tại đó. In-hye có 2 tài khoản ngân hàng, một tại NatWest và một tài khoản gia đình tại ngân hàng Kukmin ở Hàn Quốc, được mở để phòng khi cần thiết. Sau khi xuống tay với In-hye, Kyushu đã sử dụng thẻ ATM tại NatWest để rút 240 bảng Anh. Với số tiền này, hắn ta nhanh chóng đặt vé máy bay đến Toronto, Canada vào ngày 13 tháng 12 năm 2001. Không dừng lại ở đó, Kyushu còn lợi dụng thẻ ngân hàng Kukmin của In-hye để chiếm đoạt thêm 1.200 bảng Anh. Đến Toronto, Kyushu dường như không gặp bất kỳ trở ngại nào. Hắn ta nhanh chóng thuê một căn hộ và tiếp tục mô hình kinh doanh cho thuê phòng như cũ.
Kyushu đã lên kế hoạch ở lại Canada khoảng 1 hoặc 2 năm và dường như tin rằng mình đã trốn thoát thành công. Và không hề để lại dấu vết nào khiến mọi người có thể nghi ngờ về hai vụ án mạng kinh hoàng mà hắn ta gây ra. Nhưng câu chuyện vẫn chưa dừng lại ở đó. Trong khi Kyushu đang cố gắng xây dựng một cuộc sống mới ở Toronto, gia đình và bạn bè của Hyo-jung vẫn không ngừng tìm kiếm cô. Khi Hyo-jung không trở về Pháp đúng như kế hoạch, những người bạn của cô đã liên lạc với gia đình ở Hàn Quốc. Trước sự mất tích bí ẩn của cô ấy, người anh trai của Hyo-jung đã đăng thông tin lên một trang web dành cho người mất tích ở Hàn Quốc. Chính tại đây, một cảnh sát Hàn Quốc đang du học tại London đã tình cờ nhìn thấy bài đăng này. Điều này đã thu hút sự chú ý đặc biệt của vị cảnh sát, bởi chỉ vài ngày trước đó, cơ thể không còn sự sống của một cô gái trẻ châu Á đã được phát hiện trong một chiếc vali tại địa bàn mà anh đang sinh sống. Phát hiện kinh hoàng này đã xảy ra vào ngày 18 tháng 11 năm 2001, khi một người dân địa phương tình cờ phát hiện chiếc vali khả nghi tại một vùng quê hẻo lánh. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là chiếc vali này đã được nhìn thấy ở đó từ khoảng 2 tuần trước. Do địa điểm vắng vẻ, ít người qua lại nên không ai để ý đến nó, cho đến khi người dân này quyết định kiểm tra kỹ hơn. Thấy chiếc vali quá nặng và có những dấu hiệu bất thường, người dân đã báo ngay cho cảnh sát. Đến hiện trường vào ban đêm, lực lượng chức năng đã phát hiện những dấu vết đáng ngờ trên chiếc vali. Khi mở ra, họ kinh hoàng phát hiện bên trong là cơ thể gần như khỏa thân của một cô gái trẻ. Nạn nhân có chiều cao khoảng 1m50, toàn bộ tay chân và đầu đều bị trói chặt bằng băng keo. Chiếc vali cùng nạn nhân sau đó được đưa đến nhà lạnh Yorkshire để phục vụ công tác khám nghiệm và điều tra. Cảnh sát đặc biệt chú ý đến loại băng keo được dùng để trói nạn nhân. Đó không phải là loại băng keo thông thường, mà là một loại băng keo trang trí khá độc đáo, có màu xanh đậm và in hình khuôn mặt của hai nghệ sĩ nổi tiếng. Qua điều tra, cảnh sát xác định được loại băng keo này là sản phẩm thiết kế của bộ đôi nghệ sĩ Gilbert và George, được sản xuất từ tháng 9 năm 2000 và chỉ được bán giới hạn tại một số chi nhánh của Tate Modern ở London, Liverpool và Cornwall. Tổng cộng chỉ có 850 cuộn băng được bán ra. Đây là một manh mối vô cùng quan trọng giúp thu hẹp phạm vi điều tra. Kết quả khám nghiệm pháp y cho thấy nạn nhân không hề có dấu hiệu chống cự. Điều này khiến các nhà điều tra vô cùng băn khoăn. Bác sĩ pháp y đưa ra hai giả thuyết. Một là nạn nhân có thể đã bị tiêm một loại thuốc gây mê nào đó. Tuy nhiên, các xét nghiệm độc chất ban đầu không tìm thấy bất kỳ chất lạ nào. Hai là nạn nhân có thể đã bị đe dọa hoặc ép buộc phải chịu trói. Báo cáo pháp y cũng xác nhận nạn nhân là người châu Á dựa trên kết quả phân tích mẫu tóc. Tuy nhiên, việc xác định danh tính nạn nhân gặp phải nhiều khó khăn do không có đủ thông tin từ dấu vân tay hay hồ sơ nha khoa. Phải đến ngày 2 tháng 1 năm 2002, danh tính của cô mới được làm rõ. Trước đó, một cảnh sát Hàn Quốc đang du học tại Anh, sau khi tình cờ đọc được một thông báo tìm kiếm Hyo-jung trên trang web người mất tích, đã nhanh chóng liên hệ với cảnh sát Yorkshire để báo cáo về một khả năng trùng hợp đáng ngờ. Nhận thấy sự tương đồng giữa thông tin về Hyo-jung và vụ án đang điều tra, cảnh sát Yorkshire đã phối hợp chặt chẽ với Đại sứ quán Hàn Quốc để truy cập vào cơ sở dữ liệu dấu vân tay của công dân Hàn Quốc. Cuối cùng, họ đã xác định được danh tính nạn nhân chính là Hyo-jung. Trong khi đó, vào ngày 18 tháng 12 năm 2001, bạn bè của Song In-hye cũng báo cáo việc cô mất tích sau khi không thể liên lạc được trong vài ngày. Đến ngày 7 tháng 1 năm 2002, khi danh tính nạn nhân trong vụ án chiếc vali được xác định là Hyo-jung, đội điều tra tội phạm nghiêm trọng của cảnh sát thành phố đã nhận thấy mối liên hệ đáng ngờ giữa hai vụ án. Ngay lập tức, một cuộc điều tra chung được triển khai giữa cảnh sát Yorkshire và các thám tử ở London dưới sự chỉ đạo của cảnh sát Alan Ankers. Ban đầu, do In-hye chưa có tung tích, trọng tâm điều tra tập trung vào vụ án của Hyo-jung. Qua quá trình thu thập thông tin từ bạn bè và người thân của nạn nhân, cảnh sát đã xác định được căn hộ trên phố Eagle là nơi cuối cùng Hyo-jung xuất hiện. Tại đây, một bằng chứng quan trọng đã được tìm thấy, một cuộn băng keo hoàn toàn giống với loại dùng để trói và bịt miệng Hyo-jung. Các chuyên gia pháp y đã xác định được dấu vết DNA của Hyo-jung trên cuộn băng keo này, cũng như trên nhiều vị trí khác trong căn hộ như chân tường, ghế sofa và thảm. Đối với vụ mất tích của In-hye, điều tra ban đầu cho thấy cô từng sinh sống tại căn hộ duplex trên phố Gesta. Trong quá trình điều tra kỹ lưỡng hai căn hộ, một manh mối quan trọng đã được phát hiện. Cả hai căn hộ này đều do một người cùng tên Kim Kyushu quản lý. Điều đáng chú ý là vào thời điểm xảy ra vụ án,
Kim Kyu-su đã rời khỏi Anh và đến Canada. Qua việc phân tích các cuộc gọi điện thoại của Kyu-su, cảnh sát xác định được rằng hắn ta đã từng có mặt tại khu vực North Yorkshire, nơi chiếc vali chứa nạn nhân Hyo-jung được phát hiện. Thêm vào đó, khi kiểm tra chiếc xe hơi mà Kyu-su thuê vào tháng 10 năm 2001, các chuyên gia pháp y đã tìm thấy dấu vết DNA của Hyo-jung. Tập hợp tất cả bằng chứng trên, cảnh sát kết luận rằng hai vụ án có mối liên hệ chặt chẽ với nhau và Kyu-su chính là nghi phạm số 1. Ngày 17 tháng 1 năm 2002, một cuộc họp báo chung được tổ chức giữa cảnh sát thủ đô London và cảnh sát North Yorkshire. Tại đây, công chúng đã được kêu gọi cung cấp bất kỳ thông tin nào liên quan đến cả hai nạn nhân. May mắn thay, chỉ ít lâu sau đó, nghi phạm Kyu-su đã trở lại London. Cùng tối hôm đó, hắn bị bắt giữ tại một quán cà phê Internet. Kyu-su bị cáo buộc trực tiếp liên quan đến vụ án mạng của Hyo-jung và ngay lập tức bị tạm giam để phục vụ công tác điều tra. Vào ngày 21 tháng 1 năm 2002, Kyu-su đã ra hầu tòa. Mặc dù luật sư bào chữa đã yêu cầu cho tại ngoại, nhưng yêu cầu này đã bị tòa bác bỏ. Kyu-su tiếp tục bị giam giữ để chờ ngày xét xử. Vốn dự kiến diễn ra vào ngày 28 tháng 1, nhưng sau đó đã bị hoãn lại. Trong khi đó, cuộc điều tra về vụ mất tích của Song In-hye vẫn đang được tiến hành. Ngày 14 tháng 3 năm 2002, một phát hiện kinh hoàng đã xảy ra tại căn hộ duplex trên phố Gesta. Trong quá trình sửa chữa phòng tắm, người thợ xây đã phát hiện một lượng lớn ruồi bay ra từ một tấm vách. Cảm thấy nghi ngờ, ông đã báo ngay cho cảnh sát. Ngày hôm sau, khi đến khám nghiệm hiện trường, cảnh sát phát hiện một chiếc tủ âm tường đã bị niêm phong kỹ lưỡng. Bên trong chiếc tủ này, họ phát hiện một đống quần áo bốc mùi hôi thối và một phụ nữ được bọc kín trong một chiếc chăn. Nạn nhân sau đó được xác định chính là Song In-hye. Điều đáng chú ý là cảnh sát đã từng khám xét căn hộ này vào ngày 9 tháng 1 năm 2002, ngay sau khi phát hiện thi thể của Hyo-jung. Nhưng trong lần khám xét trước, họ chỉ tìm thấy quần áo của Hyo-jung và hoàn toàn bỏ qua chiếc tủ âm tường chứa nạn nhân thứ hai. Qua quá trình điều tra kỹ lưỡng hơn, cảnh sát phát hiện loại băng dính trang trí dùng để trói In-hye hoàn toàn giống với loại đã được sử dụng trên cơ thể của Hyo-jung. Đặc biệt, khuôn mặt của In-hye bị quấn chặt đến mức hai mắt lồi ra, cho thấy hung thủ đã ra tay một cách tàn bạo. Qua điều tra sơ bộ, không tìm thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy cả hai nạn nhân đã bị làm nhục. Ngày 4 tháng 4 năm 2002, Kim Kyu-su chính thức bị buộc tội gây án mạng cả hai nạn nhân và phải đối mặt với Tòa án Hình sự Trung ương vào ngày 7 tháng 5. Tại phiên tòa, với sự hỗ trợ của phiên dịch viên, Kyu-su đã phủ nhận mọi cáo buộc liên quan đến vụ án của Jin Hyo-jung và Song In-hye. Mặc dù phiên tòa dự kiến diễn ra vào ngày 30 tháng 9 năm 2002, nhưng do những lý do khách quan, ngày bắt đầu đã phải lùi đến tháng 3 năm 2003. Trong suốt phiên tòa, Kyu-su đã tỏ ra khá thờ ơ và từ chối trả lời các câu hỏi của luật sư. Hắn ta không đưa ra bất kỳ lời khai nào có thể giúp làm sáng tỏ vụ án. Đến ngày thứ hai, dưới áp lực của các bằng chứng, Kyu-su bất ngờ thừa nhận đã ra tay với In-hye. Tuy nhiên, hắn ta biện minh rằng đó chỉ là một trò chơi, không may dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Dù vậy, lời khai này đã bị tòa án bác bỏ hoàn toàn. Kyu-su vẫn luôn từ chối tiết lộ động cơ thực sự khiến hắn ta ra tay tàn ác như vậy. Tại phiên tòa, công tố viên Jonathan Laidlaw đã đưa ra nhiều giả thuyết, cho rằng Kyu-su có thể bị ám ảnh bởi những vấn đề tình cảm hoặc tài chính, đặc biệt khi hắn đang nợ một khoản nợ khá lớn. Ngoài ra, ông Laidlaw còn đặt ra một giả thuyết gây sốc hơn. Có thể Kyu-su tìm thấy niềm vui bệnh hoạn trong việc từ từ tước đoạt mạng sống của các nạn nhân. Công tố viên đã miêu tả một cách sống động nỗi kinh hoàng mà hai cô gái trẻ đã phải trải qua trong những giây phút cuối đời, nhằm nhấn mạnh sự tàn ác của vụ án. Bác sĩ pháp y Christopher Milroy, người trực tiếp tham gia khám nghiệm hiện trường, cũng đã đưa ra những nhận định chuyên môn. Ông cho biết, phương thức tấn công mà hung thủ sử dụng là vô cùng độc ác và hiếm gặp, vượt xa những gì ông từng chứng kiến trong các vụ án trước đây. Để củng cố thêm cáo trạng, Marika Ishimura, bạn gái cũ của Kyu-su, đã ra làm chứng. Cô khẳng định cuộn băng keo đặc biệt dùng để trói các nạn nhân chính là của cô. Cô đã mua nó tại phòng trưng bày Tate Modern ở London. Một nhân chứng khác, Kim Chung-gon, bạn của bị cáo, cũng tiết lộ rằng vào cuối năm 2001, anh ta đã cùng Kyu-su đi mua một chiếc vali tương tự chiếc vali dùng để phi tang nạn nhân Hyo-jung. Tuy nhiên, do giá cả quá cao nên họ đã không mua.
Sau khi xem xét kỹ lưỡng các bằng chứng và lời khai của các nhân chứng, vào ngày 25 tháng 3 năm 2003, tòa án đã tuyên bố Kim Kyu-su có tội trong cả hai vụ án mạng. Hắn bị kết án 2 án tù chung thân, phải chịu trách nhiệm trước pháp luật cho những hành vi tàn ác của mình. Sau khi tuyên án, thẩm phán đã lên tiếng với một giọng điệu đầy nghiêm khắc, gọi hành vi của Kim Kyu-su là tàn ác một cách phi nhân tính. Ông nhấn mạnh rằng Kim Kyu-su đã không chỉ cướp đi mạng sống của 2 cô gái trẻ vô tội mà còn phản bội niềm tin của những người xung quanh, đặc biệt là những người đã từng coi hắn ta là bạn. Thẩm phán khẳng định rằng hành vi của Kyu-su là một vết nhơ cho xã hội và đã gây ra nỗi đau sâu sắc cho gia đình các nạn nhân, một nỗi đau mà không lời nào có thể diễn tả hết. Vụ án hôm nay đã kết thúc. Bạn có suy nghĩ gì về hành động ra tay lấy mạng phi nhân tính của tên sát nhân Kim Kyu-su? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.